Cuối tháng 7, dàn dưa vẫn còn xanh. Sáng ra, mình vẫn cúi nhặt cà chua, ngước lên lựa mướp, nhìn đâu cũng có thứ để hái. Thành ra ít ai nghĩ, chỉ hơn 1 tháng nữa, mấy luống tín lá này sẽ lần lượt trống ra. Đến ngày kéo dây dưa xuống, rồi mới tìm hạt giống, thì chậm mất một nhịp. Đất đã có chỗ, còn rau vụ mát mới chỉ nhú 2 lá trong khay. Quãng thời tiết dễ chịu nhất cứ thế ngắn đi từng ngày. Lúc vườn còn đang cho quả, lại là lúc nên tính lứa rau tiếp theo. Không phải cả 7 nhóm đều gieo ngay. Có loại nên ươm trước, có loại phải gieo thẳng, có loại chờ đêm bớt oi mới xuống hạt. Riêng nhóm cuối cùng, cô bà muốn các bác để ý kỹ. Nó chẳng cần một luống vuông vức, một dải đất hở bên chân giàn, hoặc khoảng vừa nhổ xong gốc dưa cũng đủ cho mình thu thêm một lứa. Khung này hợp nhất với miền Bắc và vùng cao có mùa mát rõ. Nơi tối xuống, nền sân vẫn hầm hập. Các bác cứ sửa đất, chọn giống, chuẩn bị khay rồi chờ. Hạt giống không xem lịch, nó chỉ biết đất đang nóng hay mát. Số 7. Một cây làm phần thân sát mặt đất, phình lên thành củ tròn. Cây kia lại dựng thân cao, ôm dọc thân là hàng chục bắp nhỏ như những chiếc cúc xanh. Đó là su hào và cải Brussels. Su hào gần gũi với bữa cơm nhà mình hơn. Củ non trắng, giòn, xào hay nấu canh đều được. Cải Brussels cần một quãng trời mát khá dài mới làm bắp chắc. Nơi mùa mát ngắn nên dành chỗ chính cho su hào. Cải Brussels chỉ thử vài cây trước. 2 cây có thể khởi đầu trong khay ươm. Chọn góc sáng, tránh nền xi măng phơi nắng cả chiều. Mặt trên có mái che, mà hơi nóng vẫn dội từ dưới lên. Cây con rất nhanh mảnh thân. Giữ giá thể ẩm chứ không để sũng. Khi cây đứng thân, rễ ôm được bầu đất, chuyển ra luống vào buổi chiều. Dàn dưa vừa dọn xong, cũng vừa có cây mới tới thay. Số 6. Không cho mình một củ tròn hay một bắp rau. Thứ giữ người ta lại là mùi thơm bật lên ngay khi bẻ cuốn. Nhóm cần ta và cần tây. Cần ta thân nhỏ, mùi đậm. Cần tây cuốn dày hơn, có giống xanh, trắng hoặc phớt hồng. Nhưng trước khi ngắm màu thân, hãy đọc mùa gieo và khả năng chịu nhiệt. Hạt cần gặp nóng quá thường lên thưa. Cây non yếu gặp mưa dầm lại dễ nằm rạp. Gieo cần là việc thử tính kiên nhẫn. Hạt nhỏ, mầm lên chậm. Mấy ngày đầu nhìn khay đất im lìm, tay rất dễ với lấy bình tưới thêm lần nữa. Đến khi mặt khay bóng nước, hạt còn chưa nhú mà rêu đã xanh trước. Chạm đầu ngón tay xuống đất, thấy mát và đất không rịn nước thì chưa cần tưới. Khi mặt trên se lại, dùng tia thật mảnh. Nước mạnh sẽ kéo hạt trôi về một góc. Sau này cây mọc thành búi, chỗ khác lại trống. Cứ để cây thấp, cứng và giữ được bầu đất rồi mới mang ra luống. Số 5 nằm khuất dưới đất. Trên mặt luống chỉ thấy một hàng lá xanh. Đến lúc nhổ lên mới biết mình đã sửa đất kỹ hay chưa. Đây là nhóm củ cải dài và cà rốt. Cà rốt gặp một viên sỏi sẽ quẹo rễ sang bên. Gặp cục phân chuồng chưa hoai, củ có thể chia thành 2-3 nhánh. Củ cải trắng muốn đi sâu mà đáy thùng chỉ còn một gang tay thì phần lá vẫn tốt, còn củ bên dưới ngắn và tù. Trước khi gieo, bóp vụn đất, nhặt sỏi và kiểm tra độ sâu của chậu. Thùng nông chọn cà rốt củ ngắn hoặc củ cải tròn. Luống sâu, tơi mới dành cho giống củ dài. Chọn giống theo chỗ trồng, đừng chọn chỉ vì tấm hình trên gói. Cà rốt và củ cải nên gieo thẳng tại nơi chúng sẽ ở đến ngày thu. Rễ đầu tiên vừa chui khỏi hạt, sau này sẽ thành trục của củ. Nhổ lên tấy lại, chỉ một vết gập nhỏ cũng có thể để lại một chiếc củ cong hoặc tách nhánh. Khó nhất cuối hè là giữ mặt đất khỏi khô trắng. Tưới đậm luống trước, chờ nước rút rồi mới rắc hạt. Phủ đất mỏng và dùng tia nước nhẹ. Cà rốt vốn lâu nhú, bị dòng nước cuốn sâu thêm thì chờ mãi vẫn không thấy hàng cây. Đất quá nóng thì khoan gieo. Củ cải dễ dồn sức nuôi lá hoặc vương ngồng, phần củ chậm tròn.
Chiều muộn mà mặt luống vẫn nóng rang. Mình sửa đất xong rồi chờ thêm. Đến số 4, mặt luống đổi rất nhanh. Vài hôm trước còn thấy đất, vài hôm sau, cây con đã phủ thành một lớp xanh non. Đó là cải bẹ xanh, cải bẹ tím và những giống cải có vị cay nhẹ. Cải bẹ non đem nấu canh, xào, loại vị đậm để muối chua lại càng hợp. Hạt dễ gieo nên người mới thường mạnh tay. Lúc mới lên, luống dày trông rất thích mắt. Thêm một tuần, thân mảnh, lá chồng lên nhau, dưới gốc lúc nào cũng ẩm. Sên và sâu chui vào đó rất khó thấy. Khi cây có lá thật, các bác tỉa dần. Cây nào nhổ lên còn non thì mang vào bếp. Cây ở lại được mở tán và hong gốc sau mưa. Đừng tiếc một ít rau tỉa rồi để cả luống chen nhau. Thấy lá vàng cũng khoan bón phân. Kiểm tra đáy chậu trước, nước còn đọng, đất bết thành khối thì mở lỗ thoát, kê chậu lên và ngừng tưới. Rễ đang thiếu không khí mà gặp thêm phân chỉ càng mệt. Ở số 3, các bẹ lá bắt đầu tạo nên những hình dáng rất khác nhau. Cải thìa đứng gọn, cuống mập, trồng trong thùng xốp khá tiện. Tách xoi xòe sát mặt đất, nhìn từ trên xuống như một bông hoa xanh. Cải thảo lúc đầu cũng chỉ là một đám lá rời, rồi khi trời đủ mát, từng lớp lá phía trong mới cuộn dần thành bắp. 3 cây cùng mang tên cải, nhưng không thể gieo cùng mật độ. Cải thìa thu non còn có thể đứng gần, cải thảo phải có chỗ mở lá ngoài. Thiếu chỗ, cây vẫn xanh mà phần giữa không chịu cuốn. Nhớ đọc khoảng cách trên gói hạt. Với nhóm này, tấm lưới nên có mặt trước con sâu. Bướm chỉ ghé qua một lúc, để lại trứng ở mặt dưới lá. Vài hôm sau, mình mới thấy những lỗ thủng li ti. Đến lúc ấy mới phủ lưới thì chẳng khác nào dựng hàng rào rồi nhốt sâu ở trong. Vừa đặt cây xuống luống, kiểm tra 2 mặt lá, căng lưới trên khung và ghim kín mép. Đừng để lưới nằm sát lá. Sau mưa, nhấc một gốc lên nhìn, lá bị cuộn hoặc vài viên phân sâu đen dưới gốc sẽ báo sớm hơn một mảng lá bị ăn trụi. Su hào, củ cải, cải bẹ, cải thìa và cải thảo đều thuộc họ cải. Năm ngoái trồng su hào, năm nay đổi sang cải bẹ trên đúng luống ấy, chưa phải luông canh. Nếu cây từng còi kéo dài, rễ phình thành u, hãy xác định đúng bệnh. Trường hợp là bệnh sưng rễ, chuyển cả họ cải sang chỗ khác từ 5 đến 7 năm. Số 2, dành cho những chậu không quá sâu nhưng có nắng sáng dịu. Rau diếp ngồng và các loại xà lách ăn lá. Xà lách có giống xoăn, lá sồi, xanh, tím, loại thu lá rời và loại ôm bức. Rau diếp ngồng cho cả lá lẫn phần thân giòn. Chúng thích đất tơi, ẩm đều. Nắng chiều hắt từ tường nóng sang dễ làm mép lá cháy, vị đắng đến sớm. Một gói hạt không nhất thiết gieo hết. Chia thành những lứa nhỏ, cách nhau 1 hoặc 2 tuần. Lứa trước gặp mưa lớn, mình vẫn còn lứa sau. Nếu cả hai cùng đẹp, rau sẽ nối nhau lên bàn ăn, không dồn cả chục cây phải thu một ngày. Xà lách ăn lá có thể tỉa những lá ngoài, chừa phần giữa tiếp tục lớn. Rau diếp trồng lấy thân thì đừng thấy lá non ngon mà cắt trụi. Mấy chiếc lá ấy đang nuôi đúng phần thân giòn mà mình chờ. Và đây là số 1. Cuối vụ dưa, luống hiếm khi trống cùng một lúc. Có khi mới nhổ được một gốc, bên cạnh dây khác vẫn đang mang quả. Khoảng đất hở chỉ rộng một gang tay. Trồng cải thảo thì chật, bỏ không lại tiếc. Đó là chỗ của củ cải đỏ nhỏ và đậu Hà Lan trồng lấy ngọn. Củ cải đỏ có vụ ngắn hơn nhiều giống củ cải dài. Có thể gieo một hàng ở mép luống khi trời đã dịu. Đậu Hà Lan nuôi lấy quả, cần thời gian và chỗ leo. Trồng để cắt ngọn thì gọn hơn. Khoảng đất lẻ vẫn có thứ để nhổ, để cắt trước khi cây vụ sau cần toàn bộ luống. Nhóm này không chịu nóng giỏi, gieo lúc đêm còn oi, đậu lên yếu, còn củ cải dễ chạy lá. Nó đứng đầu vì tận dụng được những chỗ người trồng thường bỏ qua. Nơi trời mát sớm có thể gieo trước, nơi hơi nóng còn giữ đến khuya thì cứ chờ. Đã chọn được cây, phần còn lại nằm ở cách mình chuẩn bị luống.
Những hạt nhỏ cần một mặt đất nhỏ và tương đối bằng. Các bác dùng tay bóp vụn đất, gạt bỏ cục phân chưa hoai, tưới ẩm rồi chờ nước thấm. Lúc gieo, hạt mới không bị dòng nước đẩy xuống hết một đầu luống, không có một độ sâu dùng chung. Hãy ưu tiên hướng dẫn của giống. Nếu gói hạt không ghi, có thể lấy lớp phủ khoảng 2 lần bề rộng hạt làm mốc. Hạt li ti chỉ cần một làn đất mỏng. Chôn sâu, mầm khó độ lên. Để lộ trên mặt, hạt vừa nứt dễ khô. Cỏ khô đã ủ hoặc vải không dệt mỏng, giúp mặt luống giữ ẩm. Nhưng vẫn phải nhìn mỗi ngày. Thấy hơi nóng bị giữ lại thì nới lớp phủ. Hạt vừa nhú đều thì mở dần cho cây nhận sáng. Không vùi phân truồng tươi hoặc rác bếp đang phân hủy ngay trước ngày gieo. Ruồi có thể tìm đến đẻ trứng. Ấu trùng nằm dưới đất. Tới khi cây chậm lớn, mình mới biết rễ đã bị cắn. Dùng phân hoai, giữ mặt luống sạch và phủ lưới từ sớm. BT cũng không phải thứ nước tưới xuống là diệt được mọi loại sâu. Nó chỉ tác động lên những nhóm sâu non phù hợp và phải dùng đúng nhãn. BT không thay được luân canh, luống sạch hay tấm lưới diêm từ đầu. Chiều nay, các bác chưa cần mở cả 7 gói hạt, cứ cầm vài chiếc que và đi một vòng. Đánh dấu luống dưa sẽ dọn trước, tìm chỗ mấy vụ rồi chưa trồng họ cải. Rồi chọn một góc đủ sáng nhưng không hứng nắng xiên cả buổi chiều để đặt khay ghi tên giống lên từng que. Chỉ vậy thôi. Đến ngày dây dưa được kéo khỏi giàn, cây con bên khay đã cứng thân. Phần đất dành cho củ cũng đã được nhặt sạch sỏi. Luống cũ vừa khép lại, mình có rau mới để đặt xuống ngay. Vườn của các bác lúc này đêm đã dịu chưa? Và khoảng đất nào sẽ trống đầu tiên? Kể cô ba nghe để mình cùng tính đúng lại rau cho chỗ ấy.